Khi tiếng súng ở vùng núi phía Bắc Triều Tiên dần lắng xuống, chiến dịch lần thứ nhất đã kết thúc. Chiến dịch diễn ra tổng cộng 13 ngày. Chí nguyện quân với cái giá thương vong hơn 1 vạn người đã tiêu diệt 1,5 vạn quân địch. Trong bối cảnh đôi bên đều chưa nắm rõ thực lực của nhau, Chí nguyện quân đã tận dụng tính bất ngờ mà kẻ thù hoàn toàn không dự liệu được, sử dụng lối đánh phục kích và tập kích để giành thắng lợi, thành công đẩy chiến tuyến từ bờ sông Áp Lục đến tuyến sông Thanh Xuyên, ổn định được cục diện Triều Tiên. Tuy nhiên, do không kịp thời cắt đứt đường lui của địch, lực lượng hữu sinh của quân Liên Hợp Quốc có thể rút lui nhanh chóng, khiến thế trận chiến dịch từ dự kiến bao vây chuyển thành thế đẩy lùi đơn thuần. Thành quả không nhiều, chưa hoàn thành được chiến lược đề ra là tiêu diệt vài sư đoàn Hàn Quốc, thậm chí là vài sư đoàn quân Mỹ. Lúc này, thời cơ tiêu diệt địch của quân đội Trung Quốc đã mất, đồng thời thương vong nhân sự cũng không thấp. Cá biệt có đơn vị thậm chí đã cạn kiệt đạn dược và lương thực. Trong khi đó, ưu thế về hậu tần và trang bị của quân Liên Hợp Quốc lại bắt đầu phát huy vào lúc này. Tại một số khu vực riêng lẻ đã bắt đầu phản công. Bộ Chỉ huy Chí nguyện quân nhận thức được rằng, một khi cho quân Liên Hợp Quốc cơ hội phản công quy mô lớn, cục diện sẽ xấu đi cực độ. Do đó đã quả đoán ra lệnh cho Chí nguyện quân ngừng truy kích, rút lui về phía sau. Đồng thời, một kế hoạch tác chiến mới bắt đầu hiện lên trong đầu người chỉ huy. Quân Liên Hợp Quốc lúc này, mặc dù vấp phải đòn phủ đầu đau đớn, nhưng MacArthur vẫn cho rằng Trung Quốc chỉ xuất quân mang tính tượng trưng, khăng khăng chỉ huy bộ đội tấn công về phía Bắc. Vậy vấn đề đặt ra là, tại sao trong tình huống chiến dịch lần thứ nhất thất bại, MacArthur vẫn không thể đưa ra phán đoán chính xác? Đầu tiên là việc Mỹ đối với mục đích, quy mô và quyết tâm tham chiến của Chí nguyện quân trước sau vẫn không thể rút ra kết luận chính xác. Họ cho rằng Trung Quốc vừa trải qua kháng chiến chống Nhật và chiến tranh giải phóng, không có năng lực cũng chẳng có dũng khí tiến hành chiến tranh quy mô lớn với quân Liên Hợp Quốc. Việc Chí nguyện quân tiến vào Triều Tiên chẳng qua chỉ là thái độ mang tính tượng trưng của Trung Quốc với tư cách là một thành viên của phe Liên Xô. Thứ hai là cơ quan tình báo quân đội Mỹ đã mắc sai lầm nghiêm trọng. Mãi cho đến hạ tuần tháng 11, trước khi chiến dịch lần thứ hai bắt đầu, cơ quan tình báo vẫn cho rằng Trung Quốc phái đến Triều Tiên chỉ có vài sư đoàn, thậm chí tính toán số người chính xác đến khoảng 44.851 người tới 70.051 người, hơn nữa đã thương vong 5.500 người. Số người ít ỏi này hoàn toàn không đủ gây lo ngại. Thứ ba là việc Chí nguyện quân sau chiến dịch đầu tiên đã chủ động rút lui, tạo cho quân Liên Hợp Quốc một giả tượng đánh một cái rồi chạy. Máy bay trinh sát của quân Mỹ cũng trước sau không thể phát hiện bóng dáng Chí nguyện quân. Cộng thêm sự ngạo mạn của bản thân MacArthur đã dẫn đến việc quân Liên Hợp Quốc nảy sinh phán đoán sai lầm nghiêm trọng về quy mô của Chí nguyện quân. Vào đầu tháng 11 năm 1950, MacArthur bay từ Tokyo đến tiền tuyến Triều Tiên để trực tiếp chỉ huy. Ông ta quyết tâm sử dụng binh lực hùng hậu gồm 5 quân đoàn, 13 sư đoàn, gần 22 vạn người, chia làm hai cánh Đông và Tây để tiến hành cuộc tấn công toàn diện, phát động lại cuộc tấn công tiến về phía trước, nhằm một đòn đập tan sự kháng cự của Chí nguyện quân, kết thúc chiến tranh Triều Tiên. Lực lượng không quân và hàng không mẫu hạm Hải quân Mỹ cũng đã tiến hành ném bom quy mô lớn vào các cây cầu trên sông Áp Lục ở miền Bắc Triều Tiên, với ý đồ dùng sức mạnh tối đa để cắt đứt tuyến đường tiến vào Triều Tiên của Chí nguyện quân, bóp nghẹt lực lượng hậu viện của họ. Đồng thời, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cũng tiến hành thảo luận và bỏ phiếu về báo cáo của MacArthur liên quan đến việc Trung Quốc can thiệp vào Triều Tiên và mời một đại diện Trung Quốc tham dự cuộc họp. Mỹ muốn thông qua cách thức này để xoa dịu cảm xúc của phía Trung Quốc. Tuy nhiên lần này, Liên Xô đã bỏ phiếu chống, còn Trung Quốc thì tuyên bố sẽ không tham gia bất kỳ cuộc thảo luận nào liên quan đến Triều Tiên. Trong thời gian này, việc triển khai của Chí nguyện quân diễn ra một cách có trật tự. Tống Thời Luân, chỉ huy binh đoàn số 9 tiến vào Triều Tiên, tiếp quản vị trí của quân đoàn 42, toàn lực đảm nhận nhiệm vụ tác chiến ở tuyến Đông. Quân đoàn 12 được điều động sang tuyến Tây, dùng để củng cố sườn của Chí nguyện quân.
Bành Đức Hoài đã phân tích sâu sắc thái thế địch ta hiện tại, cho rằng MacArthur chẳng phải rất ngông cuồng sao? Chẳng phải coi thường Trung Quốc sao? Chẳng phải không tin rằng đại quân của Trung Quốc đã qua sông sao? Trung Quốc sẽ lợi dụng sai lầm trong phán đoán này của hắn, tỏ ra yếu thế trước địch, dụ địch vào sâu, rồi chờ thời cơ tiêu diệt. Vấn đề bây giờ là làm thế nào để dụ địch? Ai sẽ là người dụ địch? Bành Đức Hoài nghĩ đến quân đoàn 38, đơn vị đã thể hiện không tốt trong chiến dịch lần thứ nhất và vẫn đang nín nhịn, quyết tâm chứng tỏ mình. Ông quyết định dùng sư đoàn 112 thuộc quân đoàn 38 làm mồi nhử, vừa đánh vừa lui, rút lui về phía sau 30-50 km, cố ý tỏ ra yếu thế để mê hoặc kẻ địch, dụ địch cắn câu. Trong khi đó, binh lực của 6 quân đoàn gồm 42, 38, 40, 39, 66 và 50 triển khai từ Đông sang Tây ở hậu phương, giăng ra một chiếc túi lớn chờ đội quân Liên Hợp Quốc lọt vào. Căn cứ vào kế hoạch dụ địch vào sâu của Bành Đức Hoài, các bộ phận chí nguyện quân bắt đầu hành động, tập kết tại khu vực Đá Định. Quân Liên Hợp Quốc cũng bắt đầu tiến quân mang tính thăm dò, tìm cách nắm rõ bố trí và thực lực của kẻ địch trước mặt. Trong đó, Sư đoàn 7 Hàn Quốc và một bộ phận quân Mỹ ở hướng Lý Giá Xuyên tiến quân với tốc độ cực nhanh, ảnh hưởng đến việc bố trí ở hậu phương của chí nguyện quân, đe dọa nghiêm trọng đến bên sườn và phía sau của chí nguyện quân. Để giành giật thời gian và thời cơ chiến đấu, Bộ Chỉ huy quyết định tiến hành đánh chặn địch tại địa điểm chiến lược Phi Hồ Sơn, kiềm chế và làm chậm bước tiến của quân Liên Hợp Quốc, phá vỡ bố trí tổng thể của MacArthur. Trọng trách này được giao cho Trung đoàn 335 thuộc Sư đoàn 112, Quân đoàn 38. Ngày 5 tháng 11, Trung đoàn 335 sau một trận huyết chiến đã chiếm lĩnh trận địa Phi Hồ Sơn. Trung đoàn trưởng Phạm Thiên Ân lập tức chỉ huy toàn trung đoàn khẩn trương tu sửa công sự, tổ chức phòng ngự tại chỗ. Ông biết rõ trận đánh này chỉ có một con đường là phải thắng. Một khi không thể kìm chân bước tiến lên phía Bắc của địch, toàn bộ kế hoạch tác chiến tuyến phía Tây của chí nguyện quân sẽ bị đảo lộn. Một tiếng lệnh ban ra, toàn trung đoàn dốc sức liều mình. Chỉ trong gần một ngày, binh sĩ trung đoàn 335 đã xây dựng xong trận địa phòng ngự trên núi Phi Hồ, chờ đợi kẻ thù kéo tới. Ngày 6 tháng 11, Sư đoàn 7 Hàn Quốc dưới sự phối hợp của quân Mỹ đã phát động tấn công lên núi Phi Hồ. Máy bay che khuất bầu trời gầm rú lướt qua trên đầu chí nguyện quân. Đá bị bom đạn nghiền thành bột, cây cối bị thiêu rụi thành cảnh khô. Trung đội 3 thuộc đại đội 5, tiểu đoàn 2 trấn thủ tại trận địa Tiền Duyên đã kiên cường kháng cự dưới làn hỏa lực mãnh liệt. Với cái giá thương vong quá nửa, họ đã đánh lui 7 đợt tấn công của địch. Toàn bộ các trận địa của Trung đoàn 335 đều rơi vào cảnh khủ chiến. Chỉ riêng vị trí của đại đội 5 đã diễn ra giằng co qua lại 16 lần, nhiều lần rơi vào thế đánh giáp lá cà. Lý Vĩnh Quý, người từng đạt danh hiệu độc đảm anh hùng trong chiến tranh giải phóng, bị bom nổ đứt lìa chân trái, vẫn kiên cường chiến đấu trên trận địa cho đến khi giọt máu cuối cùng cạn kiệt. Ngày cuối cùng của trận chiến, tất cả các trận địa trên núi Phi Hồ đều bước vào giai đoạn đánh giáp lá cà. Tiếng hò reo chém giết vang động cả khe núi. Trung đoàn 335 tại Phi Hồ Sơn đã chặn đánh một sư đoàn Hàn Quốc và một bộ phận quân Mỹ suốt 5 ngày đêm ròng rã, thành công kìm chân bước tiến lên phía Bắc của địch, giành giật thời gian quý báu cho việc triển khai 6 quân đoàn ở phía sau. Để dụ địch dần dần lọt vào cái túi mà chí nguyện quân đã giăng sẵn, ngay trong ngày kết thúc trận đánh chặn tại Phi Hồ Sơn, Trung đoàn 335 đã phụng mệnh rút lui 30 km, phối hợp cùng Trung đoàn 356, Sư đoàn 119, Quân đoàn 40, thực hiện chiến thuật vừa đánh vừa lui. Họ đã thành công khiến quân Mỹ tin rằng đám quân này chỉ là những tàn quân cộng sản đang tháo chạy tán loạn về phía Bắc. Kẻ địch cứ như vậy từng bước bị lừa vào cái bẫy chết người. Mặc dù mồi nhử đã được túng ra, nhưng Trung tướng Walker, tư lệnh quân Liên Hợp Quốc, lại tỏ ra hết sức thận trọng, chỉ cho quân tiến lên chậm chạp từng chút một. Để làm địch lơi lòng cảnh giác và biểu thị tinh thần nhân đạo, chí nguyện quân quyết định phóng thích một đợt tù binh. Trên đường rút lui, họ cố tình vứt bỏ lại một phần vũ khí trang bị để tạo nên giả tượng thua trận liên tiếp.
Trước khi thả tù binh, phía quân đoàn 39 đã trực tiếp nói rằng chúng tôi không phải là bộ đội chủ lực, chúng tôi đang chuyển quân về phía sau, không đánh nữa vì hết đạn dược và thuốc men, chuẩn bị về nước rồi. Dưới đòn nghi binh của Chí Nguyện Quân, cuối cùng quân Liên Hợp Quốc đã nảy sinh phán đoán sai lầm nghiêm trọng về ý đồ chiến lược của đối phương. Họ cho rằng những cuộc không kích dữ dội của Liên Hợp Quốc đã ép quân viện trợ Trung Quốc không thể tiến vào chiến trường. Lực lượng tham chiến hiện hữu cũng rất hạn chế, chỉ khoảng 6-7 vạn người, hơn nữa đã mất hết ý chí chiến đấu trước hỏa lực áp đảo của Liên Hợp Quốc. Nhưng điều họ không ngờ tới là, ngay ở hướng chính Bắc, 38 vạn quân Chí Nguyện đã sớm mài gươm lên đạn, nghiêm trận chờ đợi. Ngày 21 tháng 11, tại tuyến phía Tây, quân đoàn 8 của Mỹ thuộc quân Liên Hợp Quốc đã toàn bộ tiến vào tuyến xuất phát tấn công do MacArthur ấn định. Cánh trái là quân đoàn 1 Mỹ, ở giữa là quân đoàn 9 Mỹ, còn cánh phải được bố trí lực lượng có sức chiến đấu yếu nhất là quân đoàn 2 Hàn Quốc. Bố trí tổng thể của quân Liên Hợp Quốc theo thế trước nặng sau nhẹ. Binh lực và trang bị chủ yếu đều dồn vào thê đội 1, tuyến đầu. Chiến tuyến dàn ra theo hình nan quạn. Ở trung lộ, quân đoàn 9 Mỹ đóng vai trò là lực lượng chủ công của đợt tấn công này, chịu trách nhiệm đột phá chính diện. Các hướng còn lại cũng có nhiệm vụ tự truy quét Chí Nguyện Quân và quân đội nhân dân trong khu vực tác chiến của mình. Cách bố trí của quân Liên Hợp Quốc rất đơn giản, chính là dựa vào hỏa lực ưu thế để càn quét thẳng một đường. Tuy nhiên, cách bố trí này lại tồn tại điểm yếu chí mạng. Việc phân bổ binh lực xòe ra theo hình nan quạt khiến cho 3 hướng của quân Liên Hợp Quốc khó có thể hình thành sự chi viện hiệu quả cho nhau. Hơn nữa, càng tiến về phía Bắc, chính diện chiến tuyến càng bị kéo giãn rộng ra, trong khi thê đội 2 và lực lượng dự bị phía sau lại tương đối mỏng, không thể lấp đầy hiệu quả các khoảng trống hình thành ở phía trước. Nắm bắt được điểm yếu chí mạng này, Chí Nguyện Quân quyết định không để lại lực lượng dự bị, áp dụng chiến thuật lấy cánh trái tấn công, cánh phải kiềm chế để đối phó với toàn bộ lực lượng quân Liên Hợp Quốc. Cụ thể, quân đoàn 38 và quân đoàn 42 đóng vai trò chủ công, nắm lấy cánh phải mỏng manh của địch, quân Hàn Quốc, để đánh mạnh, thọc sâu vào đại hậu phương của quân Liên Hợp Quốc, cắt đứt triệt để mối liên hệ giữa quân Mỹ ở hai tuyến Đông và Tây, thực hiện chiến dịch bao vây lớn trên chiến trường phía Tây. Ở trung lộ, quân đoàn 39 và quân đoàn 40 chịu trách nhiệm đánh chặn quân đoàn 9 tinh nhuệ nhất của địch, kìm chân không cho chúng chi viện sang hướng Đông. Ở cánh phải của Chí Nguyện Quân, quân đoàn 66 và quân đoàn 50 chịu trách nhiệm kiềm chế cánh trái của địch, quân đoàn 1 Mỹ, đồng thời đề phòng địch đổ bộ từ hướng biển. Tại tuyến phía đông, quân đoàn 1 của đế quốc Mỹ dưới quyền chỉ huy chung của MacArthur tiến công từ hồ Trường Tân, Chosin, hướng về thủ đô lâm thời của Triều Tiên là Giang Giới, Kangye. Binh đoàn 1 Hàn Quốc chỉ huy sư đoàn thủ đô và sư đoàn 3 Hàn Quốc tiến dọc theo bờ biển phía đông lên phía bắc. Tổng cộng binh lực địch là 10 vạn người. Đón tiếp họ là binh đoàn số 9 gồm 3 quân đoàn với 15 vạn quân do Tống Thời Luân chỉ huy. Ngày 24 tháng 11, MacArthur ngông cuồng tuyên bố quân Mỹ sẽ phát động cuộc tấn công Giáng sinh, kết thúc chiến tranh trước lễ Giáng sinh để binh sĩ được về nhà. Ông ta thậm chí còn công khai kế hoạch tác chiến của mình thông qua các phương tiện truyền thông. Tờ The Times, thời báo, đã kinh ngạc thốt lên. Đây là một cách đánh trận kỳ lạ nhất. Còn ở Bắc Triều Tiên, Bành Đức Hoài mắt thấy kẻ địch đang từng bước đi vào cái túi của Chí Nguyện Quân. Ông nhận ra thời cơ chiến đấu mà mình hằng mơ ước cuối cùng đã đến. Tuy nhiên, ngay trước thềm trận đánh, tin dữ từ tiền tuyến ập đến. Sáng ngày 25, máy bay Mỹ ném bom trúng sở chỉ huy Chí Nguyện Quân. Con trai của một người già đã hy sinh vô cùng anh dũng khi mới 28 tuổi. Thanh sơn xứ xứ mai trung cốt, hà tu mã cách khỏa thi hoàn. Núi xanh nơi nào chẳng chôn xương người trung liệt, cần chi ra ngựa bọc thây mang về. Anh cũng giống như hàng ngàn hàng vạn chiến sĩ ưu tú khác của Chí Nguyện Quân đã để lại sinh mệnh trẻ trung của mình nơi tuyến đầu lửa đạn, nằm lại dưới lòng đất nơi đất khách quê người. Hoàn hôn ngày 25 tháng 11, ánh tà dương ẩn mình sau những dãy núi. Ánh trăng bàng bạc, lạnh lẽo bao trùm mặt đất. Giữa đất trời ngập tràn sát khí, trong sự tĩnh lặng ấy, một tiếng kèn quân hiệu cao vút vang lên, xé toạc chân trời.
Tại tuyến phía Tây, 6 quân đoàn chí nguyện quân dưới ánh trăng của người Trung Quốc đồng loạt xuất kích trên chiến tuyến dài 200 km. Chiến dịch lần thứ 2 trong chiến tranh Triều Tiên chính thức nổ ra. Quân đoàn 38, đơn vị thể hiện chưa tốt trong chiến dịch đầu tiên, trước trận đánh đã dồn nén một quyết tâm mãnh liệt. Họ rút kinh nghiệm sâu sắc từ bài học trước, tiến hành trinh sát chu đáo, đảm nhận nhiệm vụ thọc sâu. Sau khi khai chiến, họ tuyệt đối không ham đánh. Gặp địch, họ chỉ dùng một bộ phận nhỏ để cầm chân, còn đại quân kiên quyết thọc sâu xuống phía dưới. Họ đưa ra khẩu hiệu chiến đấu, leo núi chính là để bao vây quân địch, chỉ cần leo qua được là thắng lợi. Cứ như vậy, Sư đoàn 112 thuộc Quân đoàn 38 chỉ trong một ngày đã chiếm lĩnh Vân Tùng Lý, Wonsongri ở Tây Nam Đức Xuyên, chia cắt triệt để Sư đoàn 7 Hàn Quốc với Sư đoàn 25 Mỹ ở Trung Lộ, cắt đứt đường lui về phía Tây của Sư đoàn 7 Hàn Quốc. Tiếp đó, Sư đoàn 113 thuộc Quân đoàn 38 chiếm lĩnh khu vực phía Tây Nam Đức Xuyên, cắt đứt nốt đường tháo chạy về phía Nam của Sư đoàn 7 Hàn Quốc. Sư đoàn 114 thuộc Quân đoàn 38 phát động tấn công trực diện, ép chủ lực hơn 5.000 quân của Sư đoàn 7 Hàn Quốc co cụm vào thung lũng sông Đức Xuyên, một khu vực chỉ rộng mười mấy km vuông. Sư đoàn 7 Hàn Quốc hoàn toàn bị Quân đoàn 38 gói bánh chèo, bao vây chặt. Trận chiến kéo dài đến 7 giờ tối, một lực lượng chủ lực khác của quân Liên Hợp Quốc là Sư đoàn 7 Hàn Quốc gần như bị tiêu diệt hoàn toàn. Cùng lúc đó, Quân đoàn 42 cũng thuận lợi tiêu diệt Sư đoàn 8 Hàn Quốc. Chỉ trong gần một ngày, cánh phải của quân Liên Hợp Quốc tại chiến trường phía Tây đã sụp đổ hoàn toàn. Cửa mở của chiến dịch đã hoàn toàn bị phá vỡ. Tại Trung Lộ, Quân đoàn 39 và Quân đoàn 40 cũng không tỏ ra yếu thế, phát động tấn công vào mặt chính diện Sư đoàn 25 của Mỹ. Mặc dù hỏa lực mạnh mẽ của quân Mỹ gây ra tổn thất không nhỏ, nhưng bóng dáng của các chiến sĩ chí nguyện quân vẫn lao lên tấn công mãnh liệt trong màn đêm. Những chùm lựu đạn, ống thuốc nổ được ném về phía xe tăng Mỹ. Tiếng nổ, tiếng va chạm vang lên liên hồi. Một lính Mỹ đã ghi lại thế này: quân đội Trung Quốc dùng súng trường và súng máy bắn mãnh liệt, ném ra những quả lựu đạn dường như dùng mãi không hết. Họ xông lên trận địa Mỹ, dùng lưỡi lê đâm chết lính Mỹ ngay trong hố cá nhân. Trận chiến kéo dài 2 ngày. Lực lượng chủ lực của quân Mỹ ở Trung Lộ đã không thể cầm cự được nữa. Trong thời gian này, Quân đoàn 39 thậm chí đã bắt sống đại đội C, Trung đoàn 24 thuộc Sư đoàn 25 Mỹ. Đây cũng là đại đội Mỹ nguyên vẹn duy nhất đầu hàng chí nguyện quân trong suốt cuộc chiến tranh Triều Tiên. Ngay khi chiến sự tuyến phía Tây đang đi vào giai đoạn ác liệt nhất, MacArthur lại kéo tư lệnh tuyến phía Tây Walker cùng tư lệnh quân đoàn 10 tuyến phía Đông Anmon và tham mưu trưởng Wright rời khỏi chiến trường Triều Tiên, về Tokyo tổ chức một cuộc họp thảo luận chiến tranh. Chủ đề cuộc họp là trước cuộc tấn công mạnh mẽ của quân đội Trung Quốc, quân Liên Hợp Quốc phải làm sao? Cuộc họp kéo dài 4 tiếng đồng hồ nhưng không đưa ra được bất kỳ biện pháp hữu hiệu nào, chỉ rút ra được kết luận vỏn vẹn 2 chữ: rút lui. Trận chiến tại Tùng Cốt Phong quả thực quá khốc liệt. Trước khi chúng ta đến với những diễn biến tiếp theo tại Hồ Trường Tân, cho phép mình xin 30 giây quảng cáo để có kinh phí duy trì kênh. Để làm những video lịch sử chi tiết thế này, mình rất cần sự ủng hộ của các bạn. Hiện tại, mình đang liên kết với Coolmate cho dòng áo thun Basic 220 GSM này. Điểm mình thích nhất là nó rất thực dụng. Vải dày, cầm nặng tay, bền màu và không lo mất form sau khi giặt. Cũng lì lợm y như tinh thần chiến đấu của các chiến sĩ vậy. Link mua chính hãng giảm giá mình để ngay mô tả hoặc ghim trong bình luận. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ. Giờ thì tiếp tục nào. Hãy để chúng ta hướng tầm mắt trở lại chiến trường Triều Tiên. Lúc này, cục diện tại tuyến phía Tây đã trở nên vô cùng rõ ràng. Các đơn vị thuộc Quân đoàn 9 của Đế quốc Mỹ bao gồm Sư đoàn 2, Sư đoàn 25, Sư đoàn Kỵ binh số 1, Lữ đoàn Thổ Nhĩ Kỳ và Sư đoàn 1 Hàn Quốc đã bị quân đội Trung Quốc bao vây từ 3 phía. Trước mặt họ, chỉ còn lại một con đường độc đạo rút lui về phía Nam, và Tam Sở Lý, Sansuri chính là yết hầu trên con đường này. Nếu không chặn được chỗ này, thì toàn bộ chiến dịch lần thứ 2 sẽ chỉ biến thành một trận đánh tan rã, kích quỹ chiến, không đạt được mục tiêu chiến lược.
Bộ Chỉ huy Chí nguyện quân ra lệnh cho quân đoàn 38 và quân đoàn 42 chia nhau tiến về hướng quân Ngung Lý, Tam Sở Lý và Thuận Xuyên, Sun Chon, Túc Xuyên, Súc Chon, thực hiện chiến thuật vu hồi chiến lược hai lớp, cắt đứt đường tháo chạy của quân Mỹ. Quân đoàn 42 đảm nhận nhiệm vụ vu hồi lớp ngoài đã vấp phải sự đánh chặn ngoan cường. Do thể lực của binh sĩ Chí nguyện quân đã đạt đến giới hạn, đồng thời hậu cần tiếp tế không theo kịp, dẫn đến thiếu hụt đạn dược nghiêm trọng. Thêm vào đó là sự thiếu hụt các phương tiện hiệu quả để tấn công trực diện vào trận địa quân Mỹ. Xác của các chiến sĩ Chí nguyện quân ngã xuống trước trận địa, nhiều đến mức đủ để tạo thành một lớp phòng ngự lớn khác. Quân đoàn 42 đang gấp rút thọc sâu, đã chịu tổn thất cực kỳ nặng nề, không thể hoàn thành nhiệm vụ vu hồi. Ở vòng ngoài, sư đoàn kỵ binh số 1 của Mỹ đã thoát khỏi vòng vây. Quân đoàn 38 chịu trách nhiệm vu hồi lớp trong. Trong đó, sư đoàn 113 chịu trách nhiệm thọc sâu về hướng điểm trọng yếu Tam Sở Lý. Vừa kết thúc trận Đức Xuyên, cán bộ chiến sĩ quân đoàn 38 vô cùng mệt mỏi. Trong quá trình hành quân, thi thoảng có những chiến sĩ đang đi thì ngủ gật, vừa đi vừa ngủ. Trung đoàn trưởng Trung đoàn 338 thuộc sư đoàn 113 là Chu Nguyệt Thanh, vừa bưng bát cháo loãng lên, đầu nghiêng một cái đã ngủ thiếp đi, cháo đổ đầy người. Mặc dù rất mệt, nhưng người chỉ huy quân đoàn 38 biết rõ rằng có tiêu diệt được chủ lực Mỹ đang tháo chạy hay không sẽ quyết định cục diện toàn bộ chiến trường Triều Tiên. Mà mấu chốt để tiêu diệt chủ lực Mỹ chính là việc bản thân có thể hoàn thành nhiệm vụ thọc sâu vu hồi hay không. Để đề phòng quân Mỹ trinh sát, sư đoàn 113 giữ im lặng vô tuyến trong suốt hành trình. Toàn thể cán bộ chiến sĩ phải nén cơn buồn ngủ cực độ, hành quân với tốc độ cao nhất trên những con đường núi liên miên suốt một đêm ròng. Tại Bộ Chỉ huy Chí nguyện quân, không một ai chợp mắt, mọi người đều đang chờ đợi tin tức của sư đoàn 113. Bành Đức Hoài nhiều lần hỏi thăm, quân đoàn 38 đều trả lời là không gọi được. Chủ nhiệm báo vụ đài vô tuyến của sư đoàn 113 đến cuối cùng đã đích thân vào cuộc tìm kiếm tín hiệu của sư đoàn 113, nhưng sư đoàn này cứ như thể đã biến mất khỏi chiến trường, hoàn toàn bặt vô âm tín. Tất cả mọi người đều lo lắng vạn phần. Họ lo sợ quân đoàn 38 liệu có giống như trong chiến dịch lần thứ nhất, không thể đến kịp địa điểm chỉ định hay không. Ngay trong thời khắc nước sôi lửa bỏng này, vào lúc 8 giờ sáng ngày 28, đài vô tuyến của sư đoàn 113 cuối cùng đã có phản hồi. Trong vòng 14 giờ đồng hồ, sư đoàn 113 đã hành quân cấp tốc một mạch, vượt qua 72,5 km đường núi hiểm trở để tập kích. Các chiến sĩ Chí nguyện quân đã dùng đôi bàn chân trần tạo nên một kỳ tích trên chiến trường Triều Tiên. Sư đoàn 113 nhờ đó cũng giành được danh hiệu Phi Hổ. Đến đây, Chí nguyện quân đã đóng chết cánh cửa thoát thân của quân đoàn 9 Mỹ và sư đoàn 1 Hàn Quốc, giống như một chiếc đinh thép đóng chặt tại đó. Chỉ 5 phút sau khi sư đoàn 113 đến Tam Sở Lý, bóng dáng quân Mỹ cũng đã xuất hiện tại đây. Một trận đánh chặn khốc liệt chính thức mở màn. Ngày 29 tháng 11, các đơn vị chính diện của Chí nguyện quân bắt đầu phát động tấn công trực diện vào quân Mỹ đang bị bao vây. Để thoát khỏi vòng vây đang ngày càng siết chặt của Chí nguyện quân, quân Mỹ dưới sự yểm trợ của máy bay và xe tăng đã mở cuộc tấn công dữ dội vào trận địa chốt chặn của quân đoàn 38 tại Tam Sở Lý. Trong phạm vi mười mấy km vuông, tiếng súng không ngớt, pháo hỏa liên miên. Ngay cả đất đai cũng bị nhuộm một lớp huyết tương dày đặc. Chỉ trong 20 phút, một tiểu đoàn pháo binh Mỹ đã bắn hơn 3.000 phát đạn vào trận địa sư đoàn 113. Không quân Viễn Đông của Mỹ xuất kích hàng trăm lượt chiến đấu cơ, cày xới đất đá trên trận địa hết lần này đến lần khác. Trên chiến trường, khói đặc cuồn cuộn, lửa cháy hừng hực. Lính Mỹ hết lần này đến lần khác xông lên trận địa, rồi lại hết lần này đến lần khác bị đánh bật trở lại. Nơi chiến sự diễn ra ác liệt nhất là một ngọn đồi nhỏ tên là Tùng Cốt Phong, Song Gu Bong. Trấn thủ tại đây là đại đội 3, tiểu đoàn 1, trung đoàn 335, đơn vị vừa hoàn thành nhiệm vụ đánh chặn ở Phi Hổ Sơn.
Trận đánh này đối với đại đội 3 định sẵn là một cuộc chiến vô cùng gian khổ. Tùng Cốt Phong chỉ cách đường cái vỏn vẹn 120 mét, kẻ địch chỉ mất 20 giây là có thể xông đến trước trận địa. Đồng thời, trận địa Tùng Cốt Phong chỉ là một đồi đất nhỏ, không có địa hình đắc địa để tổ chức phòng ngự. Chí mạng hơn là đại đội 3 vừa mới chiếm lĩnh cao điểm thì kẻ địch đã đánh tới. Binh sĩ hoàn toàn không có thời gian để xây dựng công sự, chỉ có thể dựa vào địa hình để tiến hành phản kích. Cộng thêm việc Tùng Cốt Phong nằm ở phần nhô ra ngay khúc cua của con đường, rất dễ trở thành mục tiêu tập trung hỏa lực của quân Mỹ. Thiên thời, địa lợi, các chiến sĩ đại đội 3 đều không chiếm được chút nào. Nhưng chúng ta có nhân hòa. Máy bay Mỹ như phát điên, trút vô số bom và bom napalm xuống đầu các chiến sĩ Chí Nguyện Quân. Pháo binh Mỹ cũng như phát điên, nã pháo xối xả lên ngọn đồi nhỏ chỉ cao 288 mét này. Họ biết rằng chỉ có đánh chiếm được Tùng Cốt Phong thì mới có đường sống. Một lần, hai lần, rồi 3 lần, trận chiến kéo dài đến giữa trưa. Sư đoàn 2 Mỹ tổ chức tổng cộng 4 đợt xung phong, tất cả đều bị đại đội 3 đánh chặn ở chính diện và đại đội 1, đại đội 2 chi viện từ bên sườn đánh bật trở lại. Lúc này, lực lượng đại đội 3 kiên thủ tại Tùng Cốt Phong chỉ còn lại chưa đến một nửa. Họ nhận thức được rằng giờ phút sinh tử tồn vong đã đến. Đại đội trưởng Đới Như Ý và chính trị viên Dương Thiệu Thành đã triệu tập cuộc họp chi bộ đảng lần cuối cùng, thiêu hủy toàn bộ tài liệu. Đây là đại đội từng giành vô số vinh dự trong chiến tranh giải phóng, nay quyết tâm sống chết cùng trận địa, liều mạng với kẻ thù đến cùng. 1 giờ chiều, quân Mỹ tập kết hơn 1.000 người, phát động đợt xung phong thứ 5 lên Tùng Cốt Phong. Đại đội trưởng Đới Như Ý bị bom nổ đứt chân trái, vẫn gắng gượng giương súng trường lao về phía địch, trúng đạn và hy sinh. Chính trị viên Dương Thiệu Thành bắn hết đạn thì dùng lưỡi lê cong gập thì dùng xẻng quân dụng, cho đến cuối cùng anh rút chốt lựu đạn đồng quy vu tận cùng kẻ thù. Chứng kiến cảnh tượng ấy, các chiến sĩ đại đội 3 nén nước mắt, hô vang, xung phong, một lần nữa đánh bật quân địch đã tràn lên trận địa xuống dưới. Chiến sĩ Dương Học Vinh thân mang trọng thương không thể đứng dậy, vẫn ôm lựu đạn lăn vào giữa đám quân địch. Chiến sĩ Hình Ngọc Đường bị bom napalm đánh trúng, toàn thân bốc cháy dữ dội, nhưng vẫn lao tới ôm chặt lấy tên lính Mỹ, đến chết cũng không buông tay. Các chiến sĩ của trung đội khối 60 liều mình kích nổ đạn pháo ngay giữa đội hình địch. Những chiến sĩ Chí Nguyện Quân không còn đạn, thắt lưng dắt lựu đạn, tay lăm lưỡi lê sáng loáng, lao thẳng vào quân Mỹ trên trận địa. Lưỡi lê gãy thì dùng chân, dùng nắm đấm, dùng răng cắn, cho đến khi giật chốt quả lựu đạn trên người. Đây là giây phút cuối cùng của đại đội 3, cũng là giây phút vinh quang nhất của đại đội 3. Phó tiểu đội trưởng của chúng tôi đã hy sinh. Tiểu đội trưởng cũng đã hy sinh. Lính chiến đấu thực sự chỉ còn lại mình tôi. Tôi bị thương rồi. Đạn tôi không còn, lựu đạn cũng không. Đồng chí hãy báo với đại đội trưởng, dù chỉ còn lại một người cũng phải giữ vững trận địa này. Dưới sự đánh chặn coi cái chết nhẹ tựa lông hồng của Chí Nguyện Quân, đợt xung phong thứ 5 của quân Mỹ lại thất bại. Trên trận địa Tùng Cốt Phong của đại đội 3 lúc này chỉ còn lại vỏn vẹn 7 người lính Trung Quốc sống sót. Tùng Cốt Phong vẫn nằm trong tay người Trung Quốc. Đây là một kỳ tích trong lịch sử chiến tranh. Một đại đội đã chống lại Trung đoàn 9 Mỹ, Trung đoàn 3 Hàn Quốc, Lữ đoàn Thổ Nhĩ Kỳ và Trung đoàn 38 Mỹ dưới sự yểm trợ của gần 100 khẩu pháo và hàng trăm máy bay. Trải qua 5 đợt xung phong, họ đã kiên thủ trọn một ngày trời, sừng sững không ngã. Sau này, nhà văn Ngụy Nguy đã viết lại trận đánh này trong bài bút ký nổi tiếng Ai là người đáng yêu nhất. Đêm hôm đó, Trung đoàn 335 do Phạm Thiên Ân chỉ huy chuyển thế từ thủ sang công, phát động phản kích. Đêm đó, kèn hiệu vây diệt vang lên từ khắp các hướng. Trong ánh tà dương và màn đêm buông xuống, sư đoàn 2 của Mỹ tan vỡ hoàn toàn, mất khả năng chiến đấu theo đơn vị, sụp đổ triệt để. Màn đêm đã trở thành khúc nhạc đưa tang dành cho quân Mỹ. Ngày 1 tháng 12, cục diện trận đánh đã biến thành cuộc lùng bắt tù binh khắp núi của quân đoàn 38. Tại chiến trường phía Tây, quân ta đã tiêu diệt sư đoàn 7, sư đoàn 8 Hàn Quốc cùng đại bộ phận lữ đoàn Thổ Nhĩ Kỳ. Đồng thời giáng đòn hủy diệt vào sư đoàn 2 Mỹ, đơn vị có biệt danh chưa bao giờ đứng thứ hai, second to none, đánh thiệt hại nặng sư đoàn kỵ binh số 1 và sư đoàn 25 Mỹ.
Báo chí trong nước Mỹ điên cuồng đưa tin, gọi đây là thất bại lớn nhất trong lịch sử lục quân Hoa Kỳ. Đây là trận thua thảm hại nhất của quân Mỹ sau sự kiện Trân Châu Cảng và có thể trở thành thảm họa quân sự tồi tệ nhất trong lịch sử nước Mỹ.